mặt trời xuống biển như hòn lửa, sóng đã cài đèn đêm sập cửa, đoàn thuyền anh ca lại ra khơi, câu hát căng buồm cùng gió khơi. Thằng cá bạc biển đông lặng, thoi thu biển đông như đoàn thoi, những ngày giật biển muốn lùi xa, nó giật lời ta đoàn ca ơi. Chúng ta lái gió với buồm trăng, nó giữa mây cao với biển bằng, giữa động dặm xa gió bụng biển, ta đàn thế chặt lưới dây văng. Các nhũ ca chim từng ca đe, các sóng lấp lánh bước đèn hồng, cái đuôi em quấy trăng vàng tre, đêm thờ sao lừa nước Hạ Long. Nó sẽ bờ lên đón nắng hồng, câu hát trong buồm cùng gió cười, đoàn thuyền chạy đua cùng mặt trời. Mặt trời đôi biển đô màu mới, mắt cái hoàng buồn giảm khơi. Hồng Gai, tháng 4, năm 1998. Bài thơ này được viết vào năm 1958 khi nhân chuyến đi thực tế của tác giả Hồng Gai, in trong tập mỗi ngày trở lại sáng.